Ok, chào mừng các bạn đã quay trở kênh của MCBI. Và ngày mai chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một cái workflow automation ở trên NSN để có thể tự động viết bài chuẩn SEO, thêm hình ảnh đầy đủ chi tiết từ những cái thông tin chi tiết nhất. Tất cả sẽ có ở trong video này. Ok. Ngoài ra thì hiện tại khóa học N101 đã chính thức lên sóng rồi cả nhà ạ. Khóa học này sẽ giúp các bạn là học hỏi những cái kiến thức về N, về automation từ cơ bản đến trung bình để giúp các bạn có thể tạo được những cái workflow tự động hóa chỉ trong vòng 7 ngày. Thì các bạn phải tranh thủ đăng ký tham gia nhé. Đây là một trong những số mà bài blog mà AI đã tạo cho mình, đúng không ạ? Bài viết này được đăng vào ngày hôm qua, ngày 1 tháng 6. Đó. Mở đầu bài viết sẽ là khám phá làn sóng sát thải Microsoft 2025, làm sao để lập trình viên trụ vững trước cách mạng AI toàn cầu. Nghe rất là ok đúng không ạ? Và các bạn để cho mình là ở đây là cái phần feature image của cái bài blog này. Đó. Thì từ cái phần title này, từ phần hình ảnh trong thăm này, hay là cái ngày giờ, thì tất cả mọi thứ đều được tìm kiếm bằng AI và tạo bởi AI và sử dụng nó bằng cái hệ thống workflow automation của mình. Được chưa? Và đọc qua cái đoạn mở đầu nhá. Bước vào năm 2025 này, ngành công nghiệp toàn cầu trải qua biến động chưa từng có khi làn sóng AI và xu hướng tự động hóa ngày càng lan rộng, tác động trực tiếp bởi hàng chục nghìn kỹ sư, lập trình viên và kỹ thuật tại các tập đoàn lớn như Microsoft này. Sự kiện sa thải và tái cấu trúc nhân sự tại Microsoft đã khuấy động cộng đồng IT, bắt buộc những người trong ngành phải nhìn nhận lại kỹ năng. Đó, rất là hay, mà cảm giác nghe cái văn phong ấy, nó như con người viết vậy các bạn ạ. Và các bạn để cho mình thêm một chút nữa là tất cả những cái phần hình ảnh ở trong bài viết này đều được sử dụng cái công cụ giám N cũng như về cái hệ thống này của mình để là tìm kiếm được hình ảnh bằng những cái từ khóa bởi AI. Đó, rất là hay đúng không ạ? Đầy đủ và chi tiết. Hơn nữa là cái hệ thống bảng biểu nó cũng được trình bày rất là đẹp và dễ nhìn. Đó, rất đẹp và dễ nhìn đúng không ạ? Đây là cái thứ mà kể cả như trước đây khi mà các bạn gọi là các bạn làm bằng tay, viết những cái bài blog bằng tay thì thật sự là nó cũng sẽ mất cho chúng ta rất là nhiều thời gian. Nhưng với cái quy trình tự động hóa này của mình thì một ngày các bạn có thể viết được hàng chục thậm chí là hàng trăm bài viết. Đó. Được chưa? Hơn nữa này, nó cũng sẽ giới thiệu qua về một vài những cái bài viết đã có sẵn. Đấy, các bạn có thể xem này. Một vài những cái bài viết nó đã có sẵn ở trên kênh luôn. Được chưa? Vào ngày 30 tháng 5 này. Đó, hình ảnh rất là đẹp đúng không ạ? Thì nó giới thiệu tất cả những cái thông tin hoặc là một vài những thông tin trong những cái bài viết của mình ở trên cái blog của mình. Hơn nữa là ở cái phần cuối này là cái phần CTA là mình có thêm một cái đoạn để gọi là gì ạ? Giới thiệu về một cái cộng đồng của mình có tên là AI Automation Club. Và khi mọi người click vào đây, nó sẽ đến truy cập vào một cái trang như thế này, đúng không ạ? Đây là cái trang chủ của cộng đồng AI Automation Club Plus này của mình. Và trong cộng đồng này thì đây là một cái cộng đồng dành cho những người nào mà yêu thích về AI, về automation, về workflow automation hay là về MMO, affiliate marketing với AI, tất tần tật về tự động hóa cũng như là về AI thì đều sẽ được cập nhật những cái thông tin mới nhất và chia sẻ tất cả những cái template này hay là một vài những cái khóa học, những cái đúc kết kinh nghiệm của mình thì đều sẽ được hỗ trợ ở trong này. Đó. Các bạn yên tâm là tất cả những cái workflow mà mình chia sẻ trên YouTube ấy, thì đều sẽ được cập nhật trong cái cộng đồng này. Được chưa? Đó, nên nếu mà mọi người mong muốn có thể tham gia học hỏi thì chắc chắn là mọi người đây sẽ là một nơi để mọi người có thể tham gia và trải nghiệm về một cái cộng đồng, một cái hệ sinh thái về AI, về tự động hóa ở trong cộng đồng của mình. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu và tìm hiểu xem là cái workflow này nó sẽ làm được gì và nó sẽ có thể hoàn thành được những gì, được chưa? Đầu tiên này thì theo như các bạn mà mình thấy rất là nhiều bạn ấy làm những cái workflow ở trên thị trường thì các bạn đã làm và nó triển khai rất là tốt rồi. Nhưng trong workflow của mình thì nó có một vài những đặc điểm nó rất là nổi bật so với những cái hệ thống workflow của mọi người. Thứ nhất là trong cái hệ thống này các bạn sẽ có thể gì ạ? Đấy, từ từ mình sẽ mời các bạn xem nhé cái file này của mình. Trong cái hệ thống này đúng không ạ? Các bạn sẽ có thể viết bài từ một keyword hoặc từ một nội dung hoặc từ một đường link. Nó sẽ đều để viết cho chúng ta một bài viết được. Được chưa? Từ một idea gì đấy hoặc là từ một cái keyword gì đấy hoặc là đơn giản là chỉ là từ một cái link bài viết ở đấy thôi ở trên mạng mà các bạn thấy ok thì nó cũng sẽ có thể viết cho các bạn một cái bài blog hoàn chỉnh, chuẩn SEO, chuẩn hình ảnh và đầy đủ thông tin. Nói chung là từ A đến Z view của các bạn ấy chỉ cần là bật cái hệ thống này lên và nó sẽ chạy cho các bạn hàng ngày một cách tự động luôn. Được chưa ạ? Bây giờ hàng ngày mình không cần phải tìm tất cả những đường link nữa mà mình đã cập nhật hết tất cả những đường link này. Đấy, nó sẽ tự động cập nhật cho mình thêm link mới. Cứ khi nào mà có một cái bài viết mới nó sẽ tự cập lên cho mình. Hiện tại đây là vẫn còn khoảng độ hơn 150 bài viết nữa mà nó vẫn chưa up lên. Đó, và mình cũng không nhất thiết là mình phải vào đây và mình thêm keyword vào, khi nào mình thích thì mình thêm, hoặc khi nào
mà mình không cần thêm thì trong khi mà mình đang ngủ ấy, thì nó vẫn có thể viết bài cho mình rất là dễ dàng, đúng không ạ? Bây đầu tiên là mình sẽ chạy cho các bạn thử về một cái quy trình đi để cho các bạn có thể hiểu được. Thì mình tính trung bình ấy, thời gian cái workflow này để mà nó hoàn thành một cái lần chạy đâu đấy nó sẽ rơi vào khoảng độ 8 cho đến 10 phút. Cái thời gian mà nó lâu ấy là mình để cho nó lâu hơn một xíu so với những cái workflow bình thường, là vì mình muốn là nó sẽ kiểu chạy một cách trơn tru nhất và nó ít xảy ra lỗi nhất có thể, được chưa? Nó ít xảy ra lỗi nhất có thể. Bây giờ sẽ test thử các bạn xem một cái workflow nhá. Thì khi mình ấn vào test workflow này, đó, có thể đoạn này mình sẽ tua nhanh hơn một xíu để các bạn có thể nhìn thấy được cái quy trình thôi. Tại vì là cái này nó chạy này nó mất rất là thời gian cho các bạn, và nếu mà khi các bạn gọi là xem cái cách sử dụng thì nó sẽ mất rất là nhiều thời gian. Ok, thì mình sẽ tiêu nhanh ngay. Ok, thì sau khi mà hoàn thành, đúng không ạ, thì các bạn thấy ở đây là mình sẽ có hai cái phần, đó chính là update và trong Google Sheet cũng như là gửi cho mình qua Zalo. Thì mình sẽ kiểm tra nhá. Đầu tiên là mình sẽ kiểm tra ở trong cái file Google Sheet của mình. Thì đây nó sẽ là cái link bài viết này. Đó, link bài viết này. Nó sẽ đi đến cái website, blog, viết cái bài đó, đúng không ạ? Bói cà phê lab gặp AI. Đấy. Hình ảnh này tạo bởi được tìm kiếm bởi cái hệ thống của mình, cũng như thêm title này, bài đăng ngày 2 tháng 6 này. Mục lục này là mình dùng plugin tự tạo, là mình sẽ bỏ qua. Đó, nó có một vài cái hình ảnh, thông tin này, được chưa? Rất là hay, đúng không ạ? Và ở phần cuối kiểm tra vẫn có cái phần giới thiệu về cộng đồng Automation Club. Đó, rất là chi tiết. Thì có thể là đôi khi các bạn sẽ thấy nó sẽ hiển thị một vài những bài viết, hoặc thậm chí là nó sẽ không hiển thị bài viết, thì cái đấy nó phụ thuộc vào AI, nó sẽ quyết định điều đó. Vậy mình cũng không có một cái yêu cầu bắt buộc là nhất thiết là trong một cái bài viết là bắt buộc là 100% sẽ luôn luôn phải có những cái bài viết cũ, để sao mà nó làm sao cho nó chuẩn SEO nhất và nó đỡ ảnh hưởng đến cái phần SEO của bài viết, được chưa ạ? Ok, nó sẽ cùng kiểm tra Zalo của mình nhá. Thì trong Zalo này, đúng không ạ, nó sẽ gửi cho mình thông tin bài viết này, đó, thời gian đăng này, link bài viết này, tiêu đề bài viết này, tình trạng đã publish này, 10 ngày xem qua, đúng không ạ? Ok, rồi cho sẽ cùng nhau bắt đầu này. Thì đầu tiên là mình sẽ lên một cái lịch là phần CU Checker. Một ngày thì mình sẽ cho nó viết 3 bài viết thôi, được chưa ạ? Một ngày viết 3 bài viết thôi. Đối với một bài viết ấy, thì mình sẽ up vào theo những cái giờ như kiểu là 8 giờ sáng, đây sẽ là 12 giờ trưa và 7 giờ tối. Đấy, nó sẽ chia thời gian ra làm ba cái khung giờ này hàng ngày, được chưa? Tiếp theo là mình sẽ lấy nội dung ở trong Google Sheet và nó yêu nó đọc cho mình. Thì ví dụ đây là một cái bảng, đây là một cái bảng. Thì nó sẽ bao gồm là idea, là sẽ bao gồm là có thể là một cái keyword gì đấy như là Grok 3, Midjourney AI này, hoặc là một cái câu, một cái nội dung gì đó, một cái nội dung gì đó, hoặc là có thể là một cái đường link. Tiếp theo cái phần tiêu đề bài viết này thì nó sẽ gọi là cập nhật vào đây khi mà bài viết được hoàn thành, thì cả phần Slack này, link bài viết này, link bài viết này, hay cái tình trạng. Vì ban đầu ấy, tất cả những bài viết mà chưa được up lên ấy, nó sẽ để ở đây tình trạng là không có gì, được chưa? Thì như ở đây trong phần tình trạng này mình sẽ để value ở đây là bằng không có gì cả, được chưa? Nó sẽ có cái filter. Thì mỗi một ngày nó sẽ vào đây, mỗi một cái lúc mà nó chạy, nó sẽ vào đây và nó kiểm tra là những cái cột, những cái bài viết nào, những cái đoạn idea nào, và những cái idea nào này ở đây này mà nó đang có cái tình trạng là không có cái gì cả thì nó sẽ lấy, đúng không ạ? Tiếp theo là mình sẽ chọn đây là gì ạ? Return only first matching row, nghĩa là gì? Nó sẽ chỉ lấy duy nhất một dòng mà nó khớp đầu tiên thôi, được chưa? Nó sẽ có hai điều kiện. Một là nó sẽ chỉ lấy những cái nội dung nào mà nó có cái value này, cái tình trạng này mà nó không có một cái gì cả. Đấy, là nó để trống này là không có gì cả, được chưa? Nếu mà nó có thể là publish thì nó sẽ không lấy, nó sẽ chỉ lấy những cái cột này thôi. Thì nếu mà các bạn không thêm cái return only first matching row này thì sẽ lấy cho các bạn tất cả những cái idea nào mà nó có xuất hiện ở đây và nó không có tình trạng, được chưa? Nên chúng ta phải chọn là return only matching row. Sau đó sẽ trả về cho mình đấy những thông tin này, row number, idea, tiêu đề bài viết, tất cả những gì mà nó có sẵn. Từ đấy này là mình sẽ đầu tiên là mình sẽ đặt cho nó thêm một cái edit field để gọi là để cho thành idea. Thì cái này các bạn cho vào cũng được, hoặc các bạn không cho vào cũng được. Chả qua từ lúc đầu mà là mình sử dụng cái này thôi, nó cũng không hề ảnh hưởng bất cứ cái gì hết, tại vì các bạn là ở đây idea, đấy nó vẫn là idea thôi, đúng không ạ? Nó đều như nhau cả thôi, nó không có vấn đề gì cả. Thì ra là mình thêm cái này là nó hơi thừa, nhưng mà vì là mình thêm từ đầu rồi đó, nên là mình cũng sẽ chưa sửa qua trong cái video này, được chưa? Tiếp theo là mình sẽ sử dụng một cái phần là gì ạ? Text classifier.
Thì cái text classifier này để làm gì? Để nó lọc ra là cái ID này nó là một ý tưởng hay một đường dẫn URL. Đó. Mình thì mình quy chung về từ idea hay là một đoạn nội dung hoặc là một ý tưởng, nó sẽ thành một dạng là idea. Còn nếu mà nó là một cái đường dẫn đến một cái trang web nào đấy thì nó sẽ là một cái link website để dễ phân biệt. Tại vì thật ra là một cái keyword hay một đoạn nội dung hay là một ý tưởng thì nó sẽ đều vận hành theo một cái logic như nhau, được chưa? Đó, và sau khi lọc xong nó sẽ đưa cho mình là đây là một cái đường link trang web. Đấy, idea sẽ là một cái đường link trang web. Thì tiếp theo là mình sẽ sử dụng một cái công cụ có tên là Tavily. Tavily, đấy các bạn này sẽ tìm kiếm này, Tavily. Đó, thì đây là một cái công cụ giúp các bạn kết nối LLM đến website, nghĩa là các bạn có thể lấy được rất là nhiều những cái thông tin, những cái bài viết từ một website bất kỳ, từ một cái trang web bất kỳ, và các bạn có thể lấy được thông tin cũng như các bạn có thể crawl rất là nhiều dữ liệu từ website đó. Mình sẽ login cho các bạn xem qua nhé. Cái công cụ này rất là hay vì thành thấy là nó hoàn toàn gọi là gần như là không tốn phí nếu các bạn sử dụng ít, tại vì nó được hỗ trợ chúng ta là 1.000 credit một tháng. Nó rất là nhiều. Thật sự một bài viết thì mình cũng chỉ dùng một lần thôi. Một tháng các bạn viết 1.000 bài thì các bạn mới tiêu hết cái credit đấy đi. Đây. Đó, vì vừa sang tháng mới mà đúng không ạ? Đây, 1.000 credit, được chưa? 1.000 credit một tháng nhé các bạn nhé. Đấy, ví dụ các bạn bây giờ các bạn chỉ cần vào trong cái phần là API background này. Đấy, ví dụ như ở đây, ví dụ mình sẽ vào phần là exact, đúng không ạ? Mình sẽ thêm cái đường link vào, mình sẽ thêm cái đường link website vào. Đây, ví dụ như ở đây các bạn thể thấy này. Đấy, nó là exact, được chưa? Đấy, nó sẽ lấy cái thông tin của website này, Textradar này, và nó sẽ trả về cho mình, được chưa? Một là phần raw content. Ở đây xem mình có chọn cái khác không. Thật ra ấy, là các bạn cũng có thể ở đây này. Đó, bạn chọn ở đây, để cho các bạn xem một cái request đi thì nó sẽ trả về cho các bạn một cái thông tin, một cái dữ liệu. Đấy, được chưa? Nó sẽ trả về toàn bộ cái thông tin của cái website đấy, rất là nhiều cái thông tin, tất cả những thông tin trong cái bài viết này này. Ví dụ mình sẽ cho các bạn xem cái bài viết này nhá. Đây đi chẳng hạn, đây đúng không ạ? Đây, thì đây là thông tin của bài viết này, thì nó sẽ lấy toàn bộ thông tin từ phần header, từ phần thông tin này. Đấy, rất là nhiều những thông tin ở đây, được chưa? Rất là nhiều những thông tin ở đây, kể cả những cái phần này luôn. Thì mình có yêu cầu nó, đấy, mình có yêu cầu nó. Sau khi mình request xong đó, thì làm sao để lấy cái request này thì các bạn vào cho mình Tavily AI này, đó là phần API Playground này, nó sẽ có cái phần là gì ạ? Shell. Đấy, các bạn cứ copy cho mình cái này vào. Cái URL này các bạn nhập ở đây nhé, để tí mình dễ nhìn. Đấy. Rồi các bạn vào trong gì ạ? Các bạn vào trong một cái node HTTP. Đúng không ạ? Các bạn import nó vào. Các import nó vào là được. Đấy, các import nó vào. Thế là xong. Được chưa? Rồi các bạn thay cho mình cái mã thay cho mình cái mã URL này. Đấy. Sẽ kéo vào đây. Đấy, thế là xong. Hoặc là các bạn có thể là ví dụ các bạn thêm một cái authentication, các bạn sẽ chọn là generic credential type này, các bạn sẽ chọn là phần là gì ạ? Header out. Đấy. Và các bạn copy cho mình hai cái này nhá, copy cho mình hai cái này. Yên tâm là tí nữa mình sẽ xóa cái này nên là cũng không lo lắng lắm đâu. Được chưa? Mình sẽ thêm một cái create new credential này. Ở đây mình sẽ thêm cái value ở đây này, thêm cái alteration này. Đặt trên nó là Tavily. Được chưa? Đặt trên nó là Tavily and save. Thế thôi. Là các bạn có thể sử dụng được, và lần nào mọi lần ấy, từ lần sau là các bạn chỉ cần kiếm cái gì ạ, cái header out này thôi là các bạn có thể sử dụng được. Các bạn sẽ không cần phải tìm kiếm thêm cái authorization hay cái bearer API của mình là gì cả cho từng node. Đấy, các bạn chỉ cần nhập đây thôi, được chưa? Thì sau khi mà các bạn request xong ấy, nó sẽ trả cho về các bạn một cái trường raw content như thế này, và từ đấy mình sẽ yêu cầu nó là xử lý nội dung, được chưa? Và mình sẽ xử lý toàn bộ cái nội dung này, rất là nhiều những trường thông tin như này. Chúng sẽ chỉ cần lấy cái đoạn article trong bài viết thôi. Đấy. Tiếp theo, được chưa? Thì mình sẽ yêu cầu nó một cái code prompt để nó xử lý nội dung này, chuyển tất cả những cái thông tin này thành như thế này, thành một cái bài viết thôi. Nghĩa là mình sẽ chỉ lấy cái bài viết, nó là chính là cái đoạn này này. Đấy, nó sẽ chỉ là cái đoạn này này. Đấy, được chưa? Và cái đoạn này thôi, rất là ngắn thôi, đúng không ạ? Và sau khi nó lấy cái bài viết xong ấy, đúng không ạ, nó lấy bài viết xong rồi thì mình sẽ đặt cho nó một cái tên khác. Mình sẽ chuyển nó tên thành idea. Cái lý do ấy mà mình chuyển nó thành idea ấy, tại vì tí nữa mình sẽ có một cái node ở đây, nó là node merge. Mình muốn là cả hai cái này nó đều sẽ có cùng một cái tên, để tí nữa khi mà mình dùng ở những cái node này nó sẽ không bị ảnh hưởng gì cả, được chưa? Đó.
Vì ở đây là có hai trường hợp đúng không, nên là mình sẽ merge vào cùng một cái để tránh nó sẽ bị lỗi. Merge này nó sẽ là hợp nhất tất cả những thông tin. Đó, hiện tại chỉ có một thông tin thôi, được chưa? Sau khi cho merge này thì mình sẽ đến cái phần là loop over item. Thật ra thì cái phần loop over item này là mình đã làm từ lâu rồi, có thể là tí nữa mình sẽ xóa đi, tại vì các bạn là mỗi lần đấy chúng ta chạy thì chúng ta cũng sẽ chỉ chạy duy nhất. Đây, sẽ xóa luôn đi, xóa luôn ở đây. Đó, xóa đây nhá, đây. Đấy. Chúng ta sẽ chỉ chạy duy nhất gì ạ, một lần thôi, nên là các cái thông tin này thì nó cũng không ảnh hưởng gì quá nhiều đâu, được chưa? Như trước đây ấy, là mình định là gì ạ, mỗi một lần là nó sẽ chạy nhiều boss, nhưng mà bây giờ thì mỗi một lần mình sẽ cho chạy một boss thôi, tại vì mình cũng không cần quá nhất thiết, và nó cũng sẽ đôi khi sẽ làm ảnh hưởng cái quy trình chạy, nó sẽ không được mượt mà. Đó. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng một cái công cụ có tên là Perplexity. Thì nếu mà các bạn đã biết được cái công cụ này rồi, và mình cũng đã nói rất là nhiều trong những cái video khác của mình, đúng không ạ? Thì đây là cái công cụ sẽ giúp các bạn tìm kiếm những cái thông tin một cách chi tiết nhất, và nó được áp dụng AI vào để tìm kiếm thông tin. Mình thấy là bây giờ mọi người đang chuyển dần sang sử dụng Perplexity rất là nhiều, thay vì sử dụng Google truyền thống. Đó, đúng không ạ? Và mình sử dụng cái công cụ này để tìm kiếm những cái từ khóa SEO cho bài viết này dựa trên gì ạ, cái nội dung, được chưa? Dựa trên cái nội dung của mình, đấy là cái idea này. Đấy, dựa trên cái nội dung này tìm kiếm cho mình những cái từ khóa và liên quan trong năm 2025 và trong năm nay, được chưa? Tiếp theo là để các bạn có thể tìm kiếm thông tin tiếp theo nữa, mình sẽ tìm kiếm thêm một vài những cái thông tin nó liên quan đến cái chủ đề này. Nghĩa là gì ạ? Cái bài viết này là mình đã có thông tin rồi đúng không ạ? Nhưng mà mình muốn tìm kiếm thêm thông tin nữa để nó bổ sung được thêm ý cho mình. Lý do tại sao ấy mà mình bảo là mình có thể sử dụng một cái công cụ khác như kiểu là ChatGPT hay là Claude, nhưng mình thấy là đối với cái phần tìm kiếm thông tin mà nó chuẩn xác cũng như là nó mang lại một cái hiệu quả cao thì mình nghĩ là Perplexity nó là một cái gì đấy nó rất ok, rất là nhiều. Đó. Và để đến từ cái này thì mình sẽ yêu cầu nó, đây là phần loop này, thì mình phải thay cái này nhá, mình sẽ phải thay cái này, nó sẽ không còn loop nữa, nó sẽ là merge, được chưa? Nó chưa determine được tại vì là nó chưa vào, thì mình sẽ chạy lại thì không ảnh hưởng gì cả. Đó, thì trong phần này là mình sẽ yêu cầu nó tìm kiếm thêm thông tin đấy, và nó cho mình kết quả như thế này. Đấy, và cái search result này, đúng không ạ? Và cái phần là choice nó sẽ toàn bộ cái content nó liên quan đến cái chủ đề này, những cái thông tin mà nó liên quan gần nhất. Đó. Sau khi mà mình đã có keyword này và mình đã có thông tin này, thì mình sẽ đi một bước tiếp theo là viết cái outline content. Đấy, được chưa? Viết outline content. Và để các bạn nào mà thắc mắc là các bạn cũng có thể sử dụng cái node này để có thể sử dụng làm cái node HTTP để request được đến Perplexity. Nhưng mà bây giờ thì mình thấy là ở trên N8N họ đã có một cái community node về cái node Perplexity này rồi. Đây, các bạn gõ cho mình này, mình sẽ vào N8N nhá. Mình sẽ vào N8N này, các bạn sẽ vào cho mình ở trong cái phần community node. Các bạn bắt buộc phải SEO hot thì các bạn mới có thể là cài được community node nhá. Các bạn nhớ giúp mình là các bạn sẽ phải vào phần community node đó. Thì bây giờ là trong cái bản cloud nó cũng đã có thể là sử dụng cái community node rồi, nhưng mà các bạn thường mình thấy nó ổn định hơn thì nó vẫn đang ở bên bản SEO hot đấy. Thì các bạn tìm kiếm cho mình một cái community node nó có tên là Wharton N8N node Perplexity. Mình sẽ để tất cả những cái đường link ở bên dưới phần mô tả thì các bạn sẽ tìm kiếm được chưa? Tiếp theo là mình sẽ yêu cầu nó là tạo cho mình một cái outline content. Đấy, tạo cho mình một cái outline content. Đấy, cái này cũng vẫn phải sửa này. Merge. Được chưa? Merge. Thì có thể nó sẽ không phải là cái output đâu. Mình nghĩ là nó sẽ không phải là output, nó sẽ là idea. Có thể là nó bị sai. Nó bị sai ở đây thì mình sẽ chỉnh nó về là thành đây, nội dung ban đầu nó sẽ là cái này. Đó, nó sẽ là cái này, sẽ đúng hơn là merge as an idea đây. Nhưng đây nó vẫn đang bị lỗi tại vì là mình chưa chạy lại nên là nó sẽ bị lỗi như thế. Đây, chỉnh hết thành như này. Được chưa? Chỉnh ở đây nữa luôn đi. Idea này thì đúng rồi này. Ở đây này. Station idea, thấy đúng không? Đó. Được chưa? Sau khi mà nó tạo cho mình một cái outline content xong như thế này, rất là nhiều thông tin từ là keyword này, main keyword này,
Trên ví coffee ground này, hoặc là secondary keyword sẽ là những cái từ khóa trong cái bài viết. Đấy, H1, H2 này, rất là đầy đủ thông tin chi tiết luôn, đúng không ạ? Tiếp theo nữa là mình sẽ yêu cầu nó tạo những cái keyword cho hình ảnh. Đấy, mình yêu cầu nó là tạo cho mình những cái title image cũng như là cái file name. Cái phần này mình sẽ bỏ qua, mình sẽ không tạo file name ở đây nữa. Được chưa? Sẽ không tạo file name ở đây nữa. Đấy. Ok. Trong này này thì mình sẽ yêu cầu nó tạo cho mình những cái hình ảnh, cái thông tin. Đấy. Lý do ở đây ấy mà mình chọn là gì ạ? Nốt là gì ạ? Luôn luôn trả lời câu hỏi bằng tiếng Anh. Thì vì khi mà mình thấy là tìm kiếm bằng tiếng Anh ấy, nó sẽ hiệu quả và nó sẽ ok hơn rất là nhiều. Được chưa? Và nó trả cho mình về 5 cái title image này, GPT AI này. Đó, Coffee Ground Reading Generation VC AI này, Psychology Impact of AI Prediction. Các bạn cũng không cần nhất thiết là phải quá hiểu nó là cái gì. Được chưa? Các bạn chỉ biết là đây nó là một cái tiêu đề để mình dễ dàng tìm kiếm hình ảnh. Sau đó là mình sẽ cho nó vào trong API file. Mình cho vào trong API file để nó tìm kiếm hình ảnh cho mình. Đấy. Được chưa? Thì API file nó là cái gì đúng không ạ? Đây là một công cụ rất là hay để hỗ trợ cho các bạn là tìm kiếm và cào những cái hình ảnh và cào rất là nhiều những thông tin ở trên mạng, vì nó có rất là nhiều những tính năng khác nhau. Đây, API file đây, các bạn có thể cào được thông tin từ một cái website này, từ Google Maps này, từ Instagram, từ X, từ TikTok, từ rất là nhiều những nền tảng khác, từ YouTube, Facebook, nói chung là rất là nhiều những cái nền tảng khác các bạn có thể sử dụng ở trên API file. Cái công cụ này cho chúng ta là 5 đô một tháng, hoàn toàn miễn phí, sử dụng 5 đô một tháng nên các bạn có thể thoải mái sử dụng nhá. Mình dùng cả một tháng thì cùng lắm là hết khoảng độ 3 đô mấy, 4 đô mấy, chứ bình thường không dùng hết đâu. Trừ khi hôm nào mà test nhiều thì mới phải sử dụng nhiều, chứ còn nó gần như là một ngày một chạy nó không tốn là bao cả. Và mình sử dụng một cái actor nó có tên là Google Image Scraper. Đấy, Google Image Scraper. Thì cái công cụ này sẽ giúp mình, đúng không ạ, tìm kiếm những cái thông tin. Đấy, tìm kiếm những cái thông tin và nó trả lại cho mình những cái thông tin ở trên Google Image. Được chưa? Ở đây này, để sử dụng được đúng không ạ, là các bạn sẽ cần phải có một cái API key. Đầu tiên các bạn lấy API key thì các bạn vào cho mình cái phần là phần setting. Đấy, các bạn sẽ vào cho mình tiếp tục là cái phần API này. Rồi, các bạn copy cho mình một cái API key vào đây. Được chưa? Thì ở đây là mình đã set sẵn một cái header out rồi. Đấy, header out ở đây thì các bạn sẽ nhập cái authorization này. Tiếp theo là cái phần value thì các bạn sẽ nhập cái bearer kèm với cả là API key của mình. Đó. Sau đấy ở đây thì các bạn làm ra là các bạn có thể có được một cái body như này, đúng không ạ? Thì đây các bạn thấy này là mình đã setup sẵn một cái phần là ví dụ mình muốn tìm kiếm là 5 cái từ khóa, đúng không ạ? Thì mình sẽ để đây là 5 items. Đấy. Và các bạn sẽ vào cho mình cái phần là JSON. Ở đây thì nó sẽ là cái phần body của các bạn. Nó sẽ là cái phần body đó. Max result per query, nghĩa là cứ mỗi một cái từ khóa nó sẽ tìm kiếm bằng một lần. Đó. Query ở đây nó sẽ là gì ạ? Mỗi một lần mà nó nó truy xuất đấy. Đấy, các bạn copy cái này, các bạn cho vào trong này cho mình, rồi các bạn thay cho mình cái title image vào đây để làm sao để nó tìm kiếm những cái hình ảnh dựa trên những cái từ khóa này. Đó, được chọn những cái title này. Ok chưa? Đây nó sẽ là một cái câu là đây, làm nào để lấy cái URL này thì các bạn sẽ vào cho mình cái phần này nhá. Nó sẽ có cái phần là API này, phần API endpoint này. Các bạn copy cho mình đến cái đoạn mà run này. Có phần token này là vì mình đã có sẵn rồi. Mình đã có sẵn ở trong cái phần header out này rồi. Được chưa? Nên sẽ không cần tốn token, mà các bạn sẽ chỉ cần lấy cái phần này thôi. Đấy. Tiếp theo nữa, đấy, sau khi mà nó chạy như này rồi, đúng không ạ? Mình sẽ cho nó thời gian đợi. Tại vì là bình thường ấy, để mà nó cào được những cái ảnh trên Google về thì nó sẽ mất đâu đấy tầm khoảng độ 25 cho đến 45 giây. Nên mình sẽ để thời gian ở đây nó là 35 giây. Đó. Và tiếp sau đấy là mình sẽ có một cái nốt để nó check, nghĩa là nó sẽ kiểm tra xem là cái tình trạng của cái dạng của cái actor. Đây bình thường mình sẽ gọi đây nó là một cái actor. Đấy. Thì nếu mà cái actor này nó đã hoàn thành, đúng không ạ? Nó sẽ có một cái status. Nếu mà nó success, đúng không ạ? Success thì sẽ thành true. Còn nếu mà nó false thì nó sẽ bắt đầu quay lại đây và đợi. Đợi đây tính ra là đợi 3 lần đấy, đúng không ạ? Đợi và nó sẽ lại kiểm tra. Nếu mà nó chưa xong thì nó sẽ lại tiếp tục chạy. Còn nếu mà nó xong rồi thì sẽ đến phần là dạng cào cái ảnh đấy về, tải cái ảnh đấy về, đúng không ạ? Đấy, thì tiếp tục mình sẽ sử dụng một cái node HTTP tiếp để request lên trên API file. Và trong này thì mình sẽ get phần là dataset này, api.apifile.com v2 dataset, thêm cái gì ạ? Cái này nó sẽ là cái phần cái ký tự này, nó sẽ ở đâu, đúng không ạ? Nó sẽ là data default. Đấy, các bạn sẽ tìm kiếm đây này, nó là gì ạ? Data default dataset ID.
nó sẽ là cái ID của cái dataset lưu trữ những cái hình ảnh này, được chưa? Cái kho lưu trữ những hình ảnh này. Đó. Sau khi xong, các bạn sẽ hợp nhất nó, mình sẽ hợp nhất nó thành một cái đoạn chuỗi như này, được chưa? Chỉ một item thôi, tại vì nó là 5 item đúng không ạ? Thì mình hợp nhất nó thành một cái item bao gồm là 5 phần. Đấy, image URL này. Đấy, được chưa? Đấy. Sau khi xong hoàn thiện này thì mình yêu cầu nó tạo cho mình metadata cho hình ảnh, đúng không ạ? Tạo metadata cho image. Đấy, dựa trên những cái thông tin như kiểu là image URL này, title URL này. Ngoài ra thì mình sẽ yêu cầu nó là tạo cho mình những cái thông tin như kiểu là unique image URL này, title image này, alternative text, untagged short description này, được chưa? Describe image này, node image này, file name của từng ảnh. Đó, file name của từng ảnh, được chưa? Ngoài ra thì tất nhiên là mình tiếp sau đấy là sau khi tạo xong thì mình sẽ thay đổi tên của nó, tại vì thật ra là cái phần này cũng không cần thiết đâu, nhưng mà vì trước đây là ở những cái phần dưới này là mình đã thay đổi nó tên rồi, nên trong quá trình ấy là mình thêm cái nốt này để cho nó không bị nhầm lẫn, được chưa? Đó, và tổng hết tất cả những thông tin ở đây. Đấy, tất cả những cái thông tin ở đây, vì ở đây ấy, là nó chỉ là một item thôi, được chưa? Và bao gồm tất cả những cái ký tự khác, và cứ mỗi một cái thông tin nó sẽ cách nhau bằng một cái dấu. Đấy, một cái dấu như này, được chưa? Ok. Thì hiện tại là bây giờ là mình có một vấn đề là vì ở đây nó đang trả cho mình một kết quả là nó sẽ chỉ cho mình là một cái item thôi, đúng không ạ? Vậy thì làm sao? Bây giờ mình đang có 5 cái title, nghĩa là thành 5 cái section rồi, và mình có 5 hình ảnh, thì mình phải làm sao để mình có thể lấy được 5 cái hình ảnh đấy. Ok. Thì ở đây là nó sẽ có cái phần là mình sẽ thêm một cái phần code ở đây. Cái phần code này sẽ giúp cho mình năng biến từ những cái đoạn mà nó bao gồm là 5 phần ở đây, nó sẽ biến thành 5 cái item, 5 cái items, được chưa? Bao gồm title, 5 title này, 5 image này, 5 alternative này, 5 description này, 5 node này và 5 file name. Đó. Và mình sẽ sử dụng một cái node HTTP sau đấy để có thể tải được hình ảnh xuống. Có một hình ảnh nó không tải được xuống thì mình sẽ kiểm tra nhá. Mình sẽ kiểm tra này. Đôi khi là vẫn có một vài trường hợp là ảnh nó không tải xuống được, được chưa? Nó không tải xuống được. Đó. Nên mình sẽ để thêm ở đây một cái phần là success và error, nghĩa để kiểm tra trong trường hợp mà nó continue, ngay kể cả khi là nó không có có một cái trường hợp nó bị lỗi thì nó vẫn sẽ chạy được tiếp cái workflow. Đấy. Được chưa? Và bây giờ sau mình tải được xuống mà mình có 4 hình ảnh, đúng không ạ? Thì trong bài viết 4 hình ảnh nó cũng không phải là con số ít, nên là mình sẽ luôn luôn để là ít nhất là 3 và nhiều nhất là 5. Đó. Tiếp theo nữa là mình sẽ đăng những hình đấy lên WordPress, đúng không ạ? Một cái vấn đề mà mình thấy rất là nhiều các bạn gặp phải là mình cũng có thấy một vài những workflow nó có lấy hình ảnh trên mạng nhưng mà nó không hề đăng lên trên WordPress, và nó không thêm metadata này, không thêm nhiều thông tin, làm ra thành ra là khi các bạn thêm hình ảnh các bạn tưởng là cái bài viết của mình SEO chuẩn, nhưng thành ra nó lại là béo bở cho những cái kênh khác, nó lại làm cho những cái kênh khác họ được chúng ta miễn phí quảng cáo cho, miễn phí backlink cho, được chưa? Ok, mình sẽ đăng những cái thông tin của mình lên trên WordPress, những cái hình ảnh lên trên WordPress, và mình thay cái file name đi. Đấy, mình sẽ thay cái file name ở đây đi, được chưa? Đấy, thì bài viết nó sẽ có từng cái file name khác nhau. Ví dụ các bạn thấy đây này, cái này sẽ là Coffee Ground Reading AI Web này, còn ở đây nó sẽ là ChatGPT AI on Greek Disport.web app. Ngoài ra là mình cũng quên giới thiệu là ở trong cái phần này mình cũng có một phần là edit image, thì cái phần edit image này sẽ giúp mình, được chưa? Nó sẽ giúp mình là chỉnh sửa hết tất cả những hình ảnh đang ở dạng PNG, JPG hay là cái JPEG gì đấy, nó sẽ sang cái format là WebP, vì mình thấy là cái WebP thì nó sẽ load web nhanh hơn. Còn về hình ảnh chất lượng thì mình thấy là nó cũng tương tự, nó cũng không ảnh hưởng bất cứ một cái gì đâu, được chưa? Đó. Ở đây sau khi mà thay data metadata xong, đúng không ạ? Đây thì để tải ảnh lên thì các bạn sẽ cần phải có một cái URL. Thì cái URL này, cái đoạn đầu của nó, thì cái đoạn này thì các bạn sẽ thay bằng cái website của mình. Còn đoạn sau sẽ là WP registration, WP V2 media. Các bạn có thể rất dễ dàng tìm kiếm được cái cách mà các bạn có thể là tạo ra được một cái CR như thế này để có thể là đăng ảnh lên trên WordPress bằng ChatGPT, được chưa? Và các bạn cũng sẽ cần phải cung cấp một cái credential tag. Thì để có thể xác minh được một cái credential của WordPress ấy, thì các bạn chỉ cần rất là đơn giản là các bạn nhập cho mình cái username, cái password cũng như là cái WordPress URL của các bạn, là các bạn có thể dễ dàng truy cập vào cũng như là xác thực được cái WordPress account của mình, được chưa?
Sau ghép xong nó sẽ trả cho mình những cái thông tin như sau này. Rồi bây giờ sau khi mà nó up lên rồi thì sẽ đến bước là các bạn thay cái metadata. Thì chúng ta đã có tất cả những cái thông tin được tạo bởi cái phần này rồi, đúng không ạ? Đây, cái phần đâu nhỉ? Đây, đúng không ạ? Nó được tạo hết ở đây rồi. Nhưng cái việc các bạn bây giờ là các bạn chỉ cần đây phần này đây, đúng không ạ? Đây thì các bạn chỉ cần việc là các bạn ném vào đây thôi, nó được lọc hết rồi, được chưa? Ném vào đây nó lọc hết rồi, không cần phải sử dụng cái gì khác cả. Đó. Sau đó ở đây nó đang là 4 item, đúng không ạ? Thì mình tiếp tục mình lại tổng hợp nó vào. Đấy, mình tổng hợp nó vào để nó lại trở thành một cái dạng hợp nhất như này. Đấy, tiếp theo mình sẽ lấy lại cái thông tin outline image, thì mình sẽ lấy lại hết tất cả những cái thông tin mà nó đã gì ạ? Nó đã làm ở cái phần trước. Đấy, rất là nhiều những cái thông tin khác nhau, và mình sử dụng một cái nốt code như này. Mình lưu nó lại ở đây, lưu lại cho nó một cái tên để dễ dàng có thể là nhận biết được. Sau đó mình sẽ đến phần là phần viết bài. Phần viết bài này nó sẽ khá là dài đấy, được chưa? Thì ở cái phần viết bài này thì đầu tiên là mình sẽ cho thêm một cái bước là phần strategic analysis content, để nó phân tích cho mình cái content planning cũng như là SEO về hình ảnh trong bài viết để sao cho nó phù hợp nhất. Và mình ném hết tất cả những thông tin vào đây, được chưa? Mình ném hết tất cả những thông tin vào đây. Đó. Và nó sẽ đưa cho mình một cái nội dung như thế này chẳng hạn. Currently below cái comprehensive nó sẽ cho mình những cái dẫn chứng, những cái thông tin liên quan. Đó. Cái này thì tất cả là mình đã được gọi là tinh chỉnh rất là nhiều rồi. Tiếp theo là mình sẽ yêu cầu nó là tạo cho mình cái structure content cho từng cái section một, được chưa? Tạo cho mình cái cho từng phần một là mình sẽ chia ra làm 4 phần, 5 phần, được chưa? Đấy, tạo cho mình tất cả rất nhiều những cái thông tin như này. Và sau khi tạo xong phần này ấy, thì mình sẽ thêm một cái nốt ở đây là nốt split out. Thì cái nốt split out này sẽ giúp cho gì ạ? Từ cái việc là bình thường nó sẽ tạo được một phần nữa, thì nó sẽ tạo được cho mình là thành 5 cái item, nghĩa là 5 cái section khác nhau. Đấy. Và từ 5 cái section này, đúng không ạ? Từ 5 cái section này ở đây thì tiếp theo đó là mình sẽ tối ưu hóa SEO. Nghĩa là mình đã viết xong được 5 phần rồi, và mình tiếp tục là gì ạ? Mình tối ưu hóa cái SEO này, được chưa? Cho từng phần. Sau khi tối ưu hóa SEO cho từng phần xong thì mình merge nó lại, merge cái thông tin này lại, merge hai cái bài với nhau. Đấy, rồi tiếp tục này, tổng hợp tất cả những cái đoạn section nào với nhau. Đó, tổng hợp tất cả section nào với nhau. Đấy. Ở đây là có 5 phần từ 0 đến 4, đúng không ạ? Và mỗi một cái phần ấy thì nó sẽ nói những cái thông tin khác nhau, nó sẽ chia sẻ về một cái title, về một cái idea khác nhau. Rồi ở đây là mình sẽ sử dụng một cái nốt này thì nó sẽ có một cái trách nhiệm là nó sẽ tìm kiếm cho mình tất cả những cái bài viết ở trên blog của mcbi.vn. Nhưng ở đây mình cũng giới hạn ở đây là khoảng độ 50 page thôi, nghĩa là 50 trên một trang, giới hạn 50 item thôi. Tại vì thật ra lấy nhiều nó cũng chẳng giải quyết được vấn đề gì, nên mình sẽ chỉ lấy 50 item. Đấy. Rồi mình tổng hợp nó vào, mình aggregate nó vào, được chưa? Mình tổng hợp nó vào thành một cái bảng như này. Tại vì nếu mà ví dụ đây mình lấy ra 50 cái item này thì tí nữa sau là nó lại lỗi ngay, được chưa? Nó lỗi ngay. Sau đấy là mình sẽ lấy lại cái dữ liệu, thì mình sẽ lấy lại toàn bộ tất cả những cái dữ liệu như kiểu là phần output section này, phần title này, phần main value này, phần value section này, untag image này, image URL này, key topic này, internal link. Và dựa trên tất cả những thông tin đấy thì mình yêu cầu nó, được chưa? Mình yêu cầu nó là viết full cho mình một bài viết. Đấy. Viết full cho mình một bài viết. Dựa trên cái outline được cung cấp này, tất cả những cái thông tin của mình ở đây. Thì mình yêu cầu nó là viết cho mình một cái bài viết hoàn chỉnh là như thế này. Dưới dạng này sẽ là dạng markdown nhá. Đấy, rất là dài và chi tiết, đúng không ạ? Thì ở trong cái phần này này là nó hoàn thành xong cho mình bài viết rồi. Nhưng bây giờ ở đây là mình thêm một cái phần nữa là mình yêu cầu nó viết bài, chỉnh sửa thêm những cái cá nhân hóa, thêm những cái ý tưởng và cách phong cách viết làm sao cho nó phù hợp, giọng văn chuyên nghiệp và gần như là gần gũi với con người, được chưa? Sau khi xong phần này xong rồi thì mình sẽ tiếp tục đến một cái bước nữa ở đây. Cái bước này ấy, thì nó sẽ giúp mình là lấy những cái category, lấy tất cả những cái danh mục của mình ở trên trang để nó lựa chọn cái danh mục sau khi mà nó up bài viết lên. Đó. Thì sau khi lựa chọn xong danh mục rồi sẽ trả cho mình là 10 item, thì tiếp tục là mình sẽ sử dụng cái nốt là tổng hợp này, aggregate này. Đó. Dịch hết và ID và name thành hai hàng như này, được chưa? Thì nó sẽ đi liền với nhau. Ở đây thì mình sẽ thêm một cái phần là mình sẽ yêu cầu nó là tạo cho mình. Đấy. Đầu tiên là phải dựa trên cái ID cũng như là name của cái danh mục và phân loại cho mình và lấy cho mình một cái danh mục phù hợp nhất, được chưa? Một danh mục phù hợp nhất. Đấy.
Sau đấy là nó sẽ mình sẽ yêu cầu nó tạo cho mình cái title cho bài viết này, cái slug cho bài viết này, cái filter image title này, filter image description này, filter image untext này, filter image caption, tất cả những thông tin của những cái hình ảnh về sau, cũng như được chưa? Đấy, tiêu đề của hình ảnh này, cái untext hình ảnh này, cái description hình ảnh này, tên bài viết, slug bài viết, nói chung tất cả những thông tin khác. Đấy, ở đây mình sẽ bỏ cái này này, mình sẽ phần là category, mình sẽ chọn là một cái này. Đây, ok. Sau đấy là mình sẽ thêm, sau khi mà bài viết nó đã xong rồi đúng không ạ, thì mình sẽ yêu cầu nó là chuyển từ dạng Markdown sang dạng HTML, được chưa? Sang dạng HTML. Đấy, sang dạng HTML thì như bình thường ấy là các bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái phần này up lên thẳng trên WordPress luôn cũng được. Nhưng thật sự là mình là một người rất là cẩn thận và tỉ mỉ, thì mình có thêm cái phần đây để nó kiểm tra cho mình. Đấy, nó kiểm tra cho mình cái phần hiển thị ở trong cái đoạn HTML mà nó vừa mới chuyển sang. Yêu cầu nó này, nâng cấp phần bảng. Lý do ấy mà các bạn có thể thấy được là cái phần bảng của bên website của mình, cái bài blog của mình ấy, nhìn nó rất là gọi là rất là hấp dẫn đúng không ạ? Rất là hấp dẫn, nhìn nó rất là đẹp, thì cái lý do là mình đã áp dụng thêm một cái phần để nó tinh chỉnh. Đấy, các bạn nhìn có bảng không nhỉ? Không có bảng đúng không ạ? Để có thể là một cái bài viết khác đi, một cái bài viết khác, cũng không nhớ, nhưng thường những cái bài viết nào nó phải liên quan đến so sánh nhiều thì mới hay có bảng. Xem nào, những bài này có bảng. Đây, hình ảnh rất là đẹp luôn này. Đây có bảng đây đúng không ạ? Thì đó là cái cách mà mình sử dụng cái nốt này để nó tinh chỉnh lại cho mình. Đó. Sau khi tinh chỉnh xong thì mình sẽ yêu cầu nó là up lên trên WordPress. Thì ở trên WordPress này đúng không ạ, tất cả những cái thông tin, ví dụ là mình sẽ cập nhật thêm title này, authorizer name này, content này, slug này, category name này đúng không ạ, và nó cập nhật cho mình. Đấy, thành một cái bài viết hoàn chỉnh như thế này. Thì các bạn cũng sẽ cần phải xác minh cái credential thì mình đã hướng dẫn các bạn rồi đúng không ạ? Hoặc các bạn để xem một cái video ấy, mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn một cách chi tiết nhất để các bạn có thể xác minh cái credential của mình ở trên WordPress một cách dễ dàng nhất. Ok. Sau đấy, được chưa? Sau khi mà chúng ta đã có toàn bộ những thông tin này rồi thì bài viết đã được đăng lên, nhưng có một cái vấn đề là bài viết lúc đấy là nó sẽ chưa có cái phần filter image như này đâu. Đấy, nó sẽ chưa có một cái phần hình ảnh của cái bài viết như này đâu, thì các bạn sẽ cần phải tạo hình ảnh. Thì ở đây là mình đang sử dụng một cái công cụ, ra cái công cụ này cũng sẽ giúp các bạn là tìm kiếm hình ảnh trên Google, nhưng mà nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Nó tên chính là Search API, searchapi.com. Cái này thì cũng được sử dụng miễn phí, nhưng mà nó ít credit, nó chỉ từ khoảng độ 100 credit một tháng thôi. Trong credit một tháng các bạn đăng nhập vào Google cũng được. Hoặc các bạn này tạo nhiều tài khoản sử dụng cũng không có vấn đề gì hết. Được chưa? Không có vấn đề gì hết. Đấy. Thì đây khi các bạn đăng nhập vào nhé, là các bạn sẽ có cái mã API key ở đây chẳng hạn. Được chưa? Mã API key các bạn sẽ copy cái mã API key vào đây. Đấy. Rồi các bạn sẽ sử dụng cái URL nó như thế này, value như thế này, được chưa? Đấy, value như thế này. Rồi các bạn khi mà các bạn test ấy, thì nó sẽ trả về cho các bạn rất là nhiều, khoảng độ 100 hình ảnh. Nó sẽ là 100 cái link hình ảnh khác nhau. Nhưng mình sẽ chỉ lấy cái đầu tiên thôi. Được chưa? Mình sẽ chỉ lấy cái đầu tiên thôi. Đấy. Và mình sẽ lấy cái đầu tiên này và mình sẽ vào một cái công cụ tên là api.templated.io. Thì đây nó là một cái công cụ giúp các bạn là tạo ra những cái hình ảnh tự động hóa mà không cần phải động tay bất cứ một cái gì. Đấy. Cái công cụ này thì hiện tại là nó đang có cái giá mình cũng thấy là cũng khá là ok, cũng không phải là quá cao lắm đâu. Xem nào, cái giá của nó hiện tại, từ từ quay lại cái phần đây. Cái giá của nó hiện tại là 29 đô một tháng, nhưng tất nhiên là nó sẽ đối với cái phần là pay một năm, còn nếu mà các bạn pay một tháng sẽ là 35 đô một tháng. Các bạn sẽ được dùng miễn phí là 50 hình ảnh hoặc là PDF và được sử dụng là 3 cái free template, được chưa? Nhưng mà 50 image này nó sẽ không phải trong một tháng đâu, mà nó sẽ cho toàn bộ cái tài khoản của bạn cho đến khi bạn update lên. Đó, 35 đô này một tháng nó sẽ tạo được là 1.000 hình ảnh. Nếu mà các bạn nào sử dụng tối đa hóa nhiều ấy thì một cái viên đây là tạo ngày 35 đô rồi, nó không phải là con số quá nhiều đâu. Còn ví dụ nếu mà các bạn mà sử dụng ít hơn, ví dụ các bạn chỉ cần khoảng 100-200 một tháng thôi thì cũng sẽ rất là tốn chi phí. Thì ra là bên mình cũng có hỗ trợ cho các bạn nào mà muốn mua này, thì các bạn sẽ sử dụng chung với cả cái API template của mình để có thể là tiết kiệm được chi phí và mua giới hạn ít nhất là 200.000 một tháng, được chưa? Hoặc là các bạn có thể mua thẳng trực tiếp cái gói này. Thì bên mình hiện tại thì cũng đã mới được bên Template.io họ mới cấp cho mình một cái mã compound giảm giá 20%, thì các bạn có thể dễ dàng lấy được nó ở trong cái phần là mô tả của cái bài viết này, mô tả của cái video YouTube này. Ok chưa? Đó.
Thì có thể là clip sau thì mình sẽ làm một cái clip hướng dẫn chi tiết cho các bạn làm thế nào để có thể là tạo được một cái hình ảnh từ template.io. Nó cũng rất là đơn giản thôi. Đó, trong này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là làm nào để có thể lấy được cái API. Được chưa? Sau khi các bạn lấy API xong rồi thì các bạn chỉ cần ném nó vào trong template.io thôi. Đấy. Bây giờ mình sẽ vào cái phần là gì ạ? API integration. Được chưa? Nó sẽ có một cái phần là API key ở đây. Đó, hiện tại các bạn đang thấy là nó đang bị che mờ. Đúng không? Nó đang bị che mờ bởi editor của mình. Đấy, hiện tại thì nó đang bị che mờ nên là các bạn sẽ không thể nhìn thấy được. Mình sẽ copy cái mã API key này vào. Đấy, mình vào đây và mình sẽ nhập vào trong cái đoạn này. Mình nhập vào trong đoạn này. Đó. Được chưa? Còn về cái phần body ý, thì rất là dễ dàng để các bạn có thể lấy được cái phần body này, là các bạn sẽ có một cái template sẵn chẳng hạn. Các bạn sẽ vào cái phần là playground này, có một cái template sẵn ở đây. Để mình cái phần template này của mình đi, đúng không ạ? Thì nó sẽ có tất cả những cái thông tin ở đây rồi. Đấy, từ text file này, từ image URL này, từ time này. Đấy, được chưa? Rồi các bạn chỉ cần copy cái này từ cái này xuống dưới đây, rồi các bạn paste cho mình vào đây. Đấy, paste cho mình vào đây là được. Được chưa? Ok. Rồi các bạn ấn test step. Thì sau khi test step xong, nó sẽ ra cho bạn một cái hình ảnh như thế này. Đấy, sẽ cập nhật tất cả những cái thông tin vào trong cái chỗ này. Sau đấy là mình sẽ tiếp tục thao tác lại một vài những cái bước như là bước ở trên này này, cũng như là những cái bước mà up ảnh lên rồi thay metadata. Đấy, sau khi thay ảnh xong, thay metadata xong thì mình vào cái bước là gì ạ? Thay ảnh feature image. Mình sẽ phải tiếp tục call đến cái website của mình và thay vào cái post đấy. Mình sẽ phải có cái ID. ID này. Được chưa? Và mình phải thay thế cái ID của cái hình ảnh kia vào trong cái bài viết này. Và sau khi xong thì nó sẽ cập nhật tất cả những cái thông tin của mình vào trong Google Sheet và gửi cho mình qua Zalo. Đó, cái quy trình này thật ra ấy, nó cũng rất là đơn giản thôi, nó cũng không có gì quá phức tạp cả. Nhưng mà khi mà các bạn mới làm ấy, thì thực sự là để mà các bạn có một cái tư duy, có một cái logic để các bạn có thể nghĩ được về một workflow này thì mình nghĩ là nó cũng sẽ là một việc rất là khó. Đó. Và các bạn yên tâm là tất cả cái workflow này cũng như là phần hướng dẫn chi tiết thì mình đã để ở trong cộng đồng AI Automation Club Plus rồi, nên các bạn hãy dễ dàng vào để tham gia nhé. Đó. Ok, nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like và một subscribe